có để ý là những cái video viral thì thường bắt đầu bằng một cái tiếng động lạ. Não con người thì thường phản xạ rất là nhanh với cả những cái bất ngờ, cho nên là khi mà người ta lướt xuống cái video của bạn thì thêm một hiệu ứng âm thanh nó sẽ tạo ra thêm cái cảm xúc và giữ chân người ta lại dễ hơn. Để làm được điều này thì đầu video bạn ấy chỉ cần chèn vào tiếng pop này, crash hay là tiếng whoosh, mặt viewer họ sẽ ngẩng lên thay vì là lướt qua. Lấy ví dụ nhé, một tiếng bụp kèm cảnh bạn ném đồ lên trên bàn thì ngay lập tức là mắt họ sẽ dán vào trong video. Và đó video tiếp theo trong loạt 100 tips từ newbie thành pro content creation. Hẹn gặp mọi người vào tip tiếp theo nha.